ông cho con ít nước vào đây không? Múc múc ở dưới ruộng ấy. Dưới ruộng. Ông cho con ít nước vào đây không? Bắt tay con cá chim đi, con cá vàng. Thả ra, giờ thả ra. Kéo về góc luôn nhá. Thả đi. Kéo kéo. Kéo cá cái. Mưa đấy. Kéo ăn à. Đó. Đi đi. Bắt chi đấy. Gớm mình xả gớm đi. Còn đập ở đây hả? Mình đừng là lão lừa thật á. Con to sau con sau đây. Con vỏ đang sau rồi. Kỳ kỳ lên. Lật. Phải cây là tỉa xuống. Cây sẽ ngược. Cây gì đi.
cần gì? Cái đó khó nuôi lắm mà. À, ông ngoài mày không bắt về nuôi mới trốn chạy. Cái vàng. Thế là tài ông nuôi với cái cá trẻ. Bắt cái ba con này chơi. Hai con này nhỏ rồi. Bắt cái cá nở mới đây mới. Không thả được cái hai cây một con. Được rồi, được rồi. Bắt lên bờ nữa. Đó, cho lên bờ nữa. Mẹ, mặt đỏ ấy. Ông cho con ít nước vô đây không? Múc múc ở dưới ruộng ấy. Ông cho con ít nước vô đây không? Bắt ba con cá chim đi, cho con cá vàng. Thả ra, giờ thả ra. Cũng phải được ba con cá chim nữa. Ba con cá chim. Quá wow, thì mấy cái tan mình quên hỏi rồi. Cứ đế ra. Bắt lên mây đúng và bỏ xe. Bắt lên mây đúng và bỏ xe.